Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Hôm nay là ngày 14 tháng 4 năm 2027. Toàn bộ khu trung tâm thành phố hiện tại đã hoàn toàn sụp đổ. Ngày tận thế đã đến. Mọi người tuyệt đối đừng ra ngoài. Bên ngoài đấy những con quái vật. Đại dịch zombie bùng phát. Khi tôi đang trên đường về nhà, bị một đám zombie bất ngờ tràn ra từ khu dân cư, cắn đứt động mạch cổ. Máu phun ra như suối. 5-6 con zombie không ngừng xé xác tôi. Cơn đau khiến tôi sợ hãi. Tôi gào thét phản kháng, nhưng vẫn mất đi mạng sống. Thân thể tôi chưa kịp biến thành zombie đã bị chúng xẻ thành từng mảnh. Động đất vùi lấp cơ thể tôi. Một tiếng cạch. Khi cửa thang máy mở ra, tôi cũng tỉnh dậy. Tim tôi vẫn đập thình thịch. Nhưng tôi chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra. Lúc này tôi nhìn những người trong thang máy, họ vẫn bình thản. Mới vừa rồi họ còn phải chạy trốn để giữ mạng sống. Vậy mà giờ đây lại đứng đây, không một vết thương. Tôi lo lắng và vội vã rời khỏi thang máy. Khi về đến nhà, tôi chắc chắn mình đã được tái sinh. Tái sinh vào ngày trước khi đại dịch zombie bùng phát. Hiện giờ là 4 giờ chiều. Vào lúc 6 giờ chiều ngày mai, khu dân cư nơi tôi sống sẽ xuất hiện hàng chục con zombie. Vì vậy, trước 3 giờ, cả gia đình phải ở trong mới nhà có thể đảm bảo an toàn. Vì không ai biết chính xác khi nào chúng xuất hiện. Không ai biết chính xác khi nào zombie xuất hiện. Tôi nhanh chóng tổ chức lại suy nghĩ. Vội vàng gọi điện cho em trai tôi, người đang học đại học. Em phải nhanh chóng thu dọn đồ đạc và đến đây. Anh có chuyện muốn nói với em. Em trai tôi từ bên kia điện thoại lười biếng hỏi. Có chuyện gì vậy? Ngày mai được không? Em chưa bắt đầu làm luận văn tốt nghiệp. Tuần sau phải nộp rồi, không thể được. Chị sẽ chuyển tiền xe cho em lập tức qua đây. Sau khi cúp máy, tôi gọi điện cho chồng tôi, Lý Gia Vĩ, người đang đi công tác. Chồng ơi, em không khỏe, anh có thể đón bố mẹ về đây ở mấy ngày không? Em ở nhà một mình sợ có chuyện mà không ai biết. Sau khi nhận được tin chồng tôi sẽ về vào tối nay, tôi không lãng phí thêm một phút nào. Cầm chìa khóa xe, lái xe đến một căn nhà ở nơi này nằm trên đỉnh núi. Một khu dân cư với 4 tòa nhà, không biết là ai đã phát triển khu này, khiến tôi không thể hiểu nổi. Tại sao lại xây một khu làm nơi nghỉ dưỡng cho người già? Mặc dù giá rẻ. Khi công ty yêu cầu tôi bán lại những căn hộ, tôi thực sự ngạc nhiên, không ngờ bây giờ lại trở thành nơi cứu giúp chúng ta. Tỷ lệ dân cư ở đây không cao, phần lớn là người già. Còn lại, những người trẻ sống ở đây đều có xe hơi và nghĩ rằng căn hộ ở đây giá rẻ. Tôi cầm theo chìa khóa chung cư, đi đến tòa nhà cuối cùng, tầng trên cùng. Tòa nhà này ánh sáng rất kém, tỷ lệ dân cư thấp nhất. Nơi đây sẽ an toàn hơn một chút cho gia đình chúng tôi. Những căn hộ đều được sửa chữa đơn giản để thuận tiện cho việc bán. Nội thất và đồ điện đều có sẵn. Mặc dù chưa đầy đủ, nhưng lúc này, ngày tận thế sắp đến, cũng không thể nghĩ nhiều nữa. Tôi mở ứng dụng mua sắm trên điện thoại. Mua gạo, thịt xông khói đóng gói chân không, thịt giam bông, khoai tây, cà rốt và dầu ăn, mỗi thứ 10 phần. Tôi biết rằng số này không đủ. Những thứ tôi mua chắc chắn không chỉ có thế. Để không gây sự chú ý, tôi điền địa chỉ ở khu dân cư của nhà mình. Bây giờ vẫn còn sớm, tôi phải đến các siêu thị để mua đủ đồ ăn. Từ xa đến gần, tôi đầu tiên đến siêu thị cách tôi 10 km. Đây là siêu thị lớn nhất ở thành phố An Nữ. Mua bao nhiêu đồ cũng không ai để ý. Tôi mua trước 10 thùng nước. Sau ngày tận thế, nước sẽ là thứ quan trọng nhất để sinh tồn. Không có nước, dù có trốn kỹ thế nào cũng vô ích. Sau khi mang nước lên xe, tôi lại quay lại siêu thị. Lần này tôi mua nhiều rau khô, nhiều loại thịt, nấm độc, đậu que, kỳ tử, rong biển, hàu, tôm khô và các loại trái cây đóng hộp. Gia vị, gạo, dầu ăn. Trước khi đi tôi lại mang thêm 4-5 thùng nước khoáng. Nhân viên thu ngân nhìn những món hàng này cũng có chút ngạc nhiên. Ánh mắt của cô ấy như muốn nói, chưa bao giờ thấy một khách hàng kỳ quặc như vậy. Tôi không quan tâm đến ánh mắt của cô ấy. Những thứ này có thể bảo quản lâu dài. Rượu mới là thứ quan trọng để lưu trữ. Đi đến siêu thị tiếp theo, siêu thị thứ hai. Ngoài việc mua những thứ giống như siêu thị trước, tôi còn mua băng vệ sinh, sữa tắm, dầu gội, kem đánh răng, bàn chải. Siêu thị thứ ba mua những thứ giống như các siêu thị trước. Số lượng có giảm đi. Siêu thị này ngoài những thứ đó tôi còn mua mì ăn liền, các loại gia vị và nước giải khát.
Khi đã xong xuôi với siêu thị này, xe của tôi không còn chỗ trống. Tôi quyết định về nhà trước. Trên đường đi, tôi ghé qua từng hiệu thuốc và mua một ít thuốc. Khi về đến khu dân cư ngoại ông, trời đã tối. Có lẽ vì khu này nhiều người già, nên vào giờ này, khu dân cư không còn ai nữa. Tôi mang cả một xe đồ từ ga vào thang máy. Lên tầng, may mắn là khu dân cư chưa kịp lắp đặt camera, không ai thấy được những thứ tôi mua. Sau khi mang tất cả đồ lên tầng trên cùng, tôi không nghỉ ngơi, mà quay lại khu dân cư tôi ở. Em trai tôi đã đến. Đồ ăn tôi mua trên ứng dụng cũng đã đến. Chị, dịch bệnh lại đến à? Em mua nhiều đồ thế làm gì? Thằng nhóc vừa lẩm bẩm vừa mở tủ lạnh. Chuẩn bị mở một lon bia. Đừng uống nữa, mang những thứ này lên xe đi. Một lát chị sẽ nói với em. Hôm nay là ngày 14 tháng 4 năm 2027. Toàn bộ khu trung tâm thành phố hiện tại đã hoàn toàn sụp đổ. Ngày tận thế đã đến. Mọi người tuyệt đối đừng ra ngoài. Bên ngoài đấy những con quái vật. Tôi giật lấy lon bia trong tay anh ấy còn chưa kịp mở. Dưới áp lực máu, anh ấy chỉ còn cách ngoan ngoãn mang đồ lên xe. Tôi liếc nhìn đồng hồ. Lúc này là 8 giờ tối, chồng tôi chắc hẳn đã đón được bố mẹ rồi. Thời gian trôi qua từng giây từng phút. Tôi cũng phải nhanh chóng tận dụng thời gian, vội vã đưa em trai đến trung tâm mua sắm. Chọn vài cái xẻng quân sự và đơ rôn. Em ơi, chị mua những thứ này làm gì? Chị định đi trốn sao? Em biết rồi. Chị chuẩn bị sống sót trong hoang dã phải không? Làm sao em biết được tôi muốn đi? Em thật là hiểu ý. Tôi không muốn nói chuyện với anh ấy thêm nữa. Lôi anh ấy đi đến một công ty cho thuê xe. Thuê một chiếc xe tải lớn. Chắc chắn rằng đầy đủ đồ trong xe này là đủ. Do dự một chút, trên đường đến khu chợ bán buôn xa hơn một chút, tôi đã kể cho anh ấy về việc tái sinh của mình. Tôi không bao giờ nói đùa về chuyện này với anh ấy. Và anh ấy là một người cực kỳ lý trí. Vì vậy anh ấy nhanh chóng chấp nhận và không nghĩ tôi đang nói đùa. 1 giờ sau, chúng tôi đã đến chợ bán buôn lớn nhất ở thành phố An Nữ. Chợ bán buôn mua đủ các loại giấy vệ sinh và giấy cuộn, mỗi loại 5 thùng. Túi rác và hạt giống cũng lấy khá nhiều. Các loại rau khô, thực phẩm đóng gói chân không, tôi đã mua rất nhiều. Các loại mì ăn liền, nước giải khát, trái cây đóng hộp, đồ ăn vặt, bánh quy nén 5, nước khoáng tôi chọn loại thùng lớn. Tổng cộng 4-5 cửa hàng, mỗi cửa hàng mua một phần, cộng lại đủ để gia đình 5 người uống trong 1-2 năm. Sau khi mua tất cả các loại rau có thể bảo quản lâu dài, chúng tôi ngay lập tức đến khu vực rau tươi. Tôi chọn khoai tây, khoai lang, khoai tím, bí ngô, cà rốt trắng, bắp cải. Mặc dù không thích ăn, nhưng những loại rau này có thể bảo quản lâu dài. Rau lá xanh tôi không mua nhiều, chỉ mua đủ cho khoảng 2 tuần. Vì dù có để trong tủ lạnh cũng sẽ mất điện, mua nhiều cũng sẽ hỏng. Mua xong tất cả, tôi quay lại. Em trai tôi đã mang bình gaxi và bếp gaxi lên xe. Đã mang lên xe rồi. 6 bình gaxi, 2 bếp gaxi. Anh ấy bí mật vỗ vỗ vào cửa xe. Bên trong còn nhiều đồ hay lắm, nhưng món này tôi mua với giá cao. Tôi ngạc nhiên hỏi. Thấy anh ấy không nói gì, tôi vỗ một cái lên lưng anh ấy, dặn anh ấy mang tất cả đồ lên xe. Tôi lại đi xe 3 bánh nhỏ trong chợ để mua. Lô hàng tiếp theo: băng vệ sinh, kem đánh răng, bàn chải, trà, ớt khô, dao, dụng cụ nhà bếp. Cuối cùng tôi mua đất trồng cây, rượu mạnh hương 5 vị, một số chai thủy tinh, một cuộn vải bông lớn, cùng 50 hộp diêm. Sau khi mua đủ tất cả, tôi lên xe và mới thấy những món đồ mà em trai tôi nói là hay. Con dao cắt dưa hấu sắc bén lấy từ đâu ra thế? Cậu ấy tự hào ngẩng đầu lên. Khi mua đồ, ông chủ có hỏi em cái này so với dao thái rau còn hữu dụng hơn nhiều. Cái này so với dao thái rau còn hữu dụng hơn nhiều. Tôi gật đầu đồng ý. Em ấy tiếp tục nói. Em còn nói với ông chủ bảo ông ấy chuẩn bị thêm đồ ăn. Ngày mai ngày tận thế sẽ đến. Anh ấy tin không? Tôi tò mò nhìn em ấy. Nếu có ai tin thì cũng coi như cứu một mạng người. Không đâu, em ấy nói rồi nhún vai. Em đã cảnh báo rồi. Chúng ta cũng đã làm hết sức mình rồi. Còn lại thì tùy vào số mệnh. Dù sao thì chuyện này quá kỳ lạ. Nói ra chắc chắn không ai tin đâu. Điều bất ngờ là chính hành động của em trai tôi lại giúp tôi một việc lớn trong tương lai. Từ chợ về đến ngoại ông đã là sáng sớm. Tôi gọi điện cho chồng, biết rằng anh ấy sẽ đến trong vòng nửa giờ nữa.
Tôi liền gửi vị trí cho anh ấy, bảo anh ấy đến nghỉ một chút. Một lát nữa chờ anh rể về cùng nhanh hơn. Trong nửa giờ chờ đợi chồng, tôi và em trai ngồi trong xe. Em ấy đang tra cứu điểm yếu của Sambi, còn tra cứu thêm danh sách cần thiết, xem chúng tôi có mua thiếu gì không. Sambi thật sự sẽ đến sao? Chị nghĩ chúng ta có thể thay đổi không? Không đâu, tôi khẽ nói. Thật ra tôi cũng không chắc chắn, kiếp trước tôi còn không sống được đến ngày hôm sau. Tôi không biết tận thế này sẽ kéo dài bao lâu. Cũng không biết sau khi Sambi bùng phát sẽ xảy ra chuyện gì. Nhưng tôi tin là không đâu. Lần này tôi sẽ làm lại, tôi chắc chắn sẽ không gặp chuyện gì. Và tôi cũng sẽ không để họ gặp nguy hiểm. Tôi lớn hơn em trai 5 tuổi, khi tôi 15 tuổi. Cha mẹ đưa em trai đi khám sức khỏe. Trên đường gặp tai nạn, chỉ có em trai sống sót. Vì cha mẹ, tôi sẽ không để chúng tôi gặp nguy hiểm. Nửa giờ sau, chồng tôi đã đưa cha mẹ đến. Ở đây thấy tôi mua một xe đầy đồ. Cả ba người đều ngạc nhiên. Anh Niệu, sao em mua nhiều đồ thế? Đừng hỏi gì cả. Ba mẹ, các anh chị lên lầu nghỉ ngơi đi. Muộn rồi. Đây là thẻ phòng, tầng 219, số phòng 2903. Sau khi ba mẹ lên lầu, chồng tôi vẫn không nhịn được, lại hỏi tôi lần nữa. Sau khi tôi kể lại mọi chuyện, anh ấy ngây người vài giây. Mặc dù mặt đầy sự nghi ngờ, nhưng vẫn theo tôi di chuyển đồ. Tôi biết trong lòng anh ấy có rất nhiều nghi vấn, nhưng lúc này không phải là lúc giải thích. Sống sót, suy nghĩ làm sao để sống sót đến cuối cùng mới là quan trọng nhất. Chúng tôi mất 4 giờ để dọn hết đồ trong xe. Căn hộ này không lớn, chúng tôi chuyển đồ sang căn nhà bên cạnh. Lát nữa sẽ phá tường nối liền, là xong. Còn 4 giờ nữa là đến sáng. Chúng tôi quyết định ngủ một chút, còn lại làm tiếp vào ngày mai. Dù rất mệt, nhưng nằm trên giường tôi vẫn không thể nào ngủ được. Tôi vẫn sợ, dù đã trải qua kiếp trước. Nhưng khi nghĩ lại, cảm giác đau đớn vẫn lan tỏa khắp cơ thể, khiến tôi không thể ngừng run rẩy. Những zombie, hình dáng biến dạng của chúng khiến tôi hoảng sợ. Dường như chúng đã phát hiện ra sự bất ổn của tôi. Chồng tôi nhẹ nhàng ôm tôi vào lòng, an ủi tôi không biết em đã trải qua chuyện gì kiếp trước. Nhưng em yên tâm, anh sẽ bảo vệ em. Hãy tin anh. Hôm nay là ngày 14 tháng 4 năm 2027. Cả khu vực thành phố hiện giờ đã bị tàn phá. Ngày tận thế đã đến. Mọi người tuyệt đối đừng ra ngoài. Bên ngoài đầy zombie. Chỉ một câu nói ngắn gọn khiến tôi không kiềm chế nổi. Tôi bật khóc trong vòng tay của anh. Tôi quá sợ hãi. Sợ rằng dù có chuẩn bị đầy đủ lần nữa, cuối cùng cũng vô ích. Những thứ đó thật sự sẽ chiếm lĩnh toàn bộ thế giới sao? Ngày hôm sau sáng sớm, ba mẹ chồng đi qua bên kia để dọn đồ, để chuẩn bị cho kịp trước buổi chiều. Chồng tôi lái xe tải đi mua 11 măng, cát và gạch. Tôi dẫn em trai đi mua những thứ để tự bảo vệ mình. Những thứ cần cho nhà đã mua hết từ hôm qua, nhưng để phòng ngừa, chúng tôi đã mua rất nhiều chuông, cũng mua rất nhiều dao, nước tưới cây. Nam về đến nhà, thấy chồng tôi đang một mình dọn 11 măng. Bên cạnh là một xe đầy gạch và cát. Tôi đoán là anh ấy muốn làm gì rồi. Thời gian gấp gáp, tôi và anh Dương chuyển 11 măng, cậu đi chuẩn bị đồ. Cứ như vậy, cả gia đình 5 người chia nhau làm việc. Tôi dùng một cái xô lớn đựng dây, chuông và keo dính, dao. Từ tầng 20 bắt đầu, tôi treo đầy chuông ở mỗi tầng. Dưới đất còn dùng keo dán một số con dao. Như vậy nếu có ai đến, sẽ có thời gian chống cự. Tiếng chuông sẽ thu hút zombie, đảm bảo sự an toàn cho chúng tôi. Tầng 20 và các tầng trên, mỗi tầng cầu thang thoát hiểm. Tôi đã khóa 7 cái khóa. Cho dù muốn mở cũng phải mất khá nhiều công sức. Dọn hết đến tầng chúng tôi ở. Phát hiện ra chồng và em trai đã bắt đầu xây cầu thang. Phần bên hông đã xây tới trần rồi. Nhìn tôi đến đây rồi, em trai bảo tôi quay lại nghỉ ngơi. Cậu ấy cũng phải bắt đầu xây tường rồi. Tôi nhìn một cái đồng hồ. Đã 12 giờ rồi, phải nhanh lên thôi. Tôi sẽ đưa các bạn nước 11 măng. Cả ba chúng tôi làm suốt cho đến 4 giờ chiều. Cuối cùng cũng xây xong hết các viên gạch. Từ tầng 24 đi lên, ngoài hành lang đầy những cái chuông. Còn có 4 bức tường nữa. Thang máy cũng bị chặn kín rồi. Như vậy, tầng chúng tôi sẽ an toàn hơn nhiều. Chúng tôi không có thời gian để làm cửa thêm nữa. Chỉ có thể chọn cách tối đa hóa sự an toàn ở đây. Làm xong tất cả mọi việc, tôi mới thực sự cảm thấy
Có một chút cảm giác an toàn. Anh Niệu, đừng lo lắng. Có rất nhiều đồ, đủ cho cả gia đình chúng ta ăn trong một thời gian dài. Hôm qua, khi Gia Vĩ đến đón chúng tôi còn mang theo rất nhiều trứng và thịt xông khói từ nhà. Đừng lo, mẹ chồng hỏi và an ủi tôi. Tôi chỉ có thể nén lại nụ cười khó khăn để đáp lại bà ấy. Có lẽ là quá mệt. Tôi tựa vào sofa và bất giác ngủ thiếp đi. Khi tỉnh dậy, bầu trời đã tối. Em trai và chồng tôi ngồi trên sofa ở phía bên kia. Mặt họ trầm ngâm, có chuyện gì vậy? Chị, thật sự thành phố đã bị bùng phát zombie rồi sao? Tôi nhìn vào đồng hồ. Bây giờ là 7 giờ 30 phút, đã bùng phát từ lâu rồi. Tôi đứng dậy và đi đến cửa sổ, kéo nhẹ rèm cửa. Bên ngoài yên tĩnh lạ thường, cảnh vật yên lặng đến đáng sợ. May mà khu này tạm thời vẫn an toàn. May mắn là nghe theo lời anh. Nhóm chủ sở hữu trong khu dân cư đã rối loạn. Vâng, may mắn là mọi thứ đã chuẩn bị xong. Không thì chúng ta phải làm sao? Cứu Mạc, cứu Mạc. Đột nhiên từ dưới tầng truyền lên một tiếng cầu cứu yếu ớt. Ba người nhìn nhau một cái, đứng dậy kéo rèm cửa, lén lút nhìn ra ngoài. Ở giữa khu vườn trong khu dân cư, một ông lão tóc hoa râm vừa cầu cứu, vừa co giật trên đất. Ông ta lấy tay che cổ. Dưới ánh đèn đường không rõ lắm, nhưng có thể chắc chắn ông ấy bị cắn. 1 phút sau, ông ta nằm bất động trên đất. Ông ấy chót rồi sao? Ngay khi vừa nói xong câu đó, anh Dương, ông lão đột nhiên lại giật mình một cái. Ngay lập tức, không có sự hỗ trợ, ông ấy đứng lên. Đầu ông ấy cứ liên tục xoay qua lại. Ông ấy đang tìm kiếm con người. Khi ông ấy đến dưới đèn đường, chúng tôi mới mơ hồ nhìn thấy cổ ông ấy đã bị cắn đi một nửa. Tôi kéo rèm lại. Tim tôi đập thình thịch. Anh Dương và Gia Vĩ đều nhận ra sự bất thường của tôi. Đừng sợ, chị à. Chúng tôi ở đây với chị. Anh Dương giúp tôi ngồi xuống ghế sofa. Bố mẹ chồng tôi từ nhà bếp đi ra, với khuôn mặt đầy lo lắng. Cả gia đình ngồi lại trong phòng khách. Lần đầu tiên trong ngày tận thế, chúng tôi tụ họp lại như gia đình. Chúng tôi có đủ thức ăn để sống đến năm sau. Nhưng dưới sự lơ là này, con người mới là thứ đáng sợ nhất. Đừng bao giờ cho bất kỳ ai thứ gì. Và đừng thương hại bất kỳ ai. Dù là người già hay ốm yếu, tôi nói nghiêm túc với cả gia đình. Thế giới trong tương lai không phải là thời kỳ mà chỉ có lòng nhân ái mới giúp bạn sống sót. Chúng ta nên hạn chế bật đèn, để tránh thu hút những người có ý đồ xấu. Tôi đã mua đèn ngủ dùng pin, 1 chiếc cho mỗi phòng. Và để đảm bảo an toàn, từ giờ chúng ta sẽ thay nhau trực ban. Vì vậy, anh Dương sẽ trực ban nửa đêm. Nửa đêm còn lại sẽ là Gia Vĩ và bố chồng. Vào ban ngày, tôi và mẹ chồng. Phần lớn là vì tôi và mẹ chồng cần phải chăm sóc gia đình. Chúng ta phải nghỉ ngơi nhiều để giữ sức khỏe. Một tiếng động lớn. Tôi và chồng lập tức đứng dậy để kiểm tra. Một chiếc xe tải lớn đã vào khu, dừng lại ngay dưới tòa nhà đối diện chúng tôi. Cánh cửa của xe tải đối diện với cửa đơn vị, chắn ngang cổng hoàn toàn. Tiếng động của họ đã thu hút lũ zombie. Zombie đang bò lên đèn xe. Vì số lượng gia tăng, tiếng kêu của đám zombie khiến tôi nổi da gà. 3 người đàn ông lần lượt từ ghế lái leo vào thùng xe. Thông minh thật, họ còn biết mở một lối thoát. Như vậy có thể tránh đối đầu trực diện với zombie. Họ đã lấy đâu ra nhiều vật tư thế này? Chắc chắn họ không chỉ có 3 người. Vật tư họ sở hữu không kém gì chúng ta. Chúng ta nên vui mừng. Ít nhất họ sẽ không dòm ngó chúng ta. Gia Vĩ nói xong rồi dặn bố mẹ về nghỉ ngơi. Khi nằm trên giường, Gia Vĩ ôm tôi. Đêm đó tôi ngủ rất say. Có lẽ vì cuối cùng ngày tận thế đã đến, và tôi đã sống lâu hơn so với kiếp trước. Hôm nay là ngày 14 tháng 4 năm 2027. Cả khu vực thành phố bây giờ đã bị tàn phá. Ngày tận thế đến rồi. Mọi người đừng ra ngoài. Bên ngoài toàn là zombie. Tôi tỉnh dậy, bị tiếng ồn ào và tiếng la hét từ dưới lầu đánh thức. Ra khỏi phòng, cả nhà đang đứng trên ban công quan sát. Dưới tòa nhà là cảnh người và zombie trộn lẫn. Có tiếng kêu la khi chạy. Sau đó họ bị bắt và bị đè xuống đất. Họ bị cắn nát từng phần cơ thể. Chẳng bao lâu sau gia nhập vào đám zombie. Chưa đầy nửa giờ, cả khu dân cư không còn nghe thấy tiếng người sống, chỉ còn tiếng gào thét của zombie như những kẻ chiến thắng. Làm sao lại có nhiều người ra ngoài như vậy? Zombie rõ ràng đã bùng phát từ hôm qua. Tại sao sáng nay vẫn còn nhiều người như vậy? Zombie không biết sao mà một lúc không thể động đậy.
Mất khoảng vài phút, cả khu dân cư lần lượt. Có người cố gắng đi ra ngoài cửa hàng tiện lợi ở đầu ngõ lấy chút đồ ăn. Ban đầu không có nhiều người. Sau đó, thấy họ thành công, những người xuống lầu ngày càng nhiều. Ai mà biết đám này như thể được hẹn giờ vậy. Đột nhiên chúng tỉnh dậy. Sambi sao lại như thế này? Tôi ngồi xuống sofa, suy nghĩ kỹ. Ở kiếp trước tôi không sống qua được ngày thứ hai. Liệu Sambi có thể tiến hóa? Chị dâu, trời tối rồi, sắp mưa rồi. Tôi và Gia Vĩ cùng quay đầu lại nhìn. Bầu trời ngoài kia đột nhiên tối sầm lại. Mây đen dày đặc, có vẻ như không chỉ có Sambi mà còn có mưa. 2 phút sau, tiếng mưa rơi lộp độp trên kính. Ngay lập tức không thể nhìn thấy đường, ngay cả tòa nhà đối diện cũng không thể nhìn rõ. Những Sambi bị ướt trong mưa có vẻ càng hứng thú hơn. Chúng nhìn xung quanh. Dù không thấy gì nhưng lại khiến người ta cảm thấy sợ hãi. Buổi trưa, bà làm một nồi lẩu. Rau xanh và thịt tươi trong nhà phải ăn ngay. Nếu cứ tiếp tục như vậy mỗi ngày, chỉ vài ngày nữa là sẽ hết. Thực phẩm trong tủ lạnh sẽ hư hết. Buổi chiều 3 người đàn ông đi nghỉ. Tôi và bà ngồi ở ban công, nhìn xuống dưới. Mẹ cũng đi nghỉ chút đi. Con ở đây nhìn là được. Tôi biết bà có thói quen ngủ trưa, mà mình cũng chẳng ngủ được. Một mình yên tĩnh cũng tốt. Nhìn xuống dưới, đám Sambi lang thang không mục đích. Chúng rất thích bị mưa rơi vào. Mỗi con đều vậy. Thậm chí, một số đã vào trong tòa nhà, Sambi cũng đi ra. Hành động này giống như đang khát khao nước mưa. Tôi đã ghi lại thời gian và những gì đã xảy ra hôm nay. Phong trường hợp cần dùng sau này. Đối với chúng tôi, đây cũng là một điều tốt. Ngày đầu tiên của cuộc bùng phát Sambi, mọi thứ vẫn an toàn. Sambi thích nước mưa hơn. Tối hôm đó, bà làm món tôm kho dầu mà tôi thích nhất. Chúng tôi ăn trong niềm vui vẻ, trò chuyện và cười đùa. Ngoài trời mưa không ngừng từ sáng. Mặt đường bắt đầu ngập nước khá nhiều. Những cư dân ở tầng trệt bắt đầu lo lắng, sợ rằng mưa không dứt. Những cư dân ở tầng trệt bắt đầu lo lắng, sợ rằng mưa sẽ không dứt. Nếu cứ tiếp tục như vậy, có thể trong vài ngày tới sẽ ngập tầng trệt. Ngày thứ 3 của cuộc bùng phát Sambi, cơn mưa không hề dừng lại. Sau 3 ngày mưa, nước mưa đã dâng lên đến tầng trệt. Những người sống sót ở tầng trệt bắt đầu trèo lên tầng 2. Những Sambi đã bị ngập trong nước mưa. Nhưng chúng tôi phát hiện một điều càng đáng sợ hơn. Sambi có thể sống sót trong nước. Vậy là nhiều người sống sót đã không dám ra ngoài tìm thức ăn. Đã có người dùng quần áo viết chữ treo trên cửa sổ, mua lương thực với giá cao. Giờ đây, không ai lại vì tiền mà đi bán lương thực cho người khác. Ngay cả có người còn nhắm vào. Những cư dân bắt đầu dùng xe tải chở vật tư. Ban đầu chỉ biết la hét ở cửa sổ, nhưng sau đó đã bắt đầu tụ tập nhóm đến tận cửa nhà để cướp vật tư. Nhiều người đã tham gia vào việc này, nhưng cuối cùng tất cả đều thất bại. Mới chỉ chưa đầy 1 tuần, thế giới này sẽ trở thành thế nào? Đừng nhìn nữa, chúng ta ở đây rất cao, sẽ không có ai lên được. Đi nghỉ đi. Nhưng trong lòng tôi luôn cảm thấy không yên ổn, cảm giác như có chuyện gì sắp xảy ra. Ngày thứ 4 của cuộc bùng phát Sambi, mưa cuối cùng cũng dứt. Mặt trời sáng lạ thường. Sau khi mưa dừng, Sambi kỳ lạ lại không hề động đậy. Chúng nổi lên trên mặt nước mà không nhúc nhích. Cảnh tượng khiến người ta sợ hãi. Không chỉ vậy, thân xác Sambi dưới ánh mặt trời đã lan ra khắp các ngóc ngách, khiến chúng tôi ai cũng muốn nôn mửa. Lũ Sambi này vui mừng vì mưa, nhưng lại chót trong chính mưa ấy. Chẳng lẽ Sambi sẽ kết thúc như thế này? Kể từ khi tái sinh, giấc ngủ của tôi trở nên nhẹ nhàng. Không biết là mấy giờ, chỉ nghe thấy ở phòng khách, em trai tôi bất ngờ kêu lên. Sau đó mắng một câu, trời ơi, cái quái gì thế này? Tôi vội vàng gọi chồng dậy cùng đi ra ngoài kiểm tra. Sao vậy, anh Dương? Bọn chúng lại sống dậy rồi. Lời của anh Dương khiến tôi và chồng tôi rất ngạc nhiên. Chúng đã bị ngâm trong mưa như thế, làm sao có thể sống lại được? Tôi nhận lấy ống nhòm từ tay anh Dương. Mưa còn chưa ngập tầng trệt, sao mà giờ đã khô hết rồi? Chục Sambi đang lang thang trong khu vực. Chúng dường như không có gì thay đổi so với trước, nhưng cũng lại có cái gì đó khác. Tôi quan sát một lúc, đưa ống nhòm cho chồng tôi. Anh xem thử bọn chúng có khác lạ gì không? Chồng tôi nhìn một lúc. Chúng có thể leo lên tầng rồi. Những người sống ở tầng thấp sắp gặp nguy hiểm rồi. Hôm nay là ngày 14 tháng 4 năm 2027. Toàn bộ khu vực thành phố giờ đã bị xâm chiếm rồi.
Ngày tận thế đã đến. Mọi người tuyệt đối đừng ra ngoài. Bên ngoài đầy zombie. Một vài zombie đã leo lên được tầng 2. Chắc là vì mấy ngày trước trời mưa, nên tầng 2 không có ai sống. Hiện giờ các tầng có người sống đều ở từ tầng 5 trở lên. Nhưng với tốc độ này, tầng 5 có lẽ cũng không thể ở lại lâu nữa. Anh Dương sẽ dùng máy bay không người lái bay ra ngoài xem thử. Tôi muốn xem ngoài zombie biết leo có gì khác không. Nếu có thứ gì khác, chúng ta cũng phải chuẩn bị đối phó rồi. Mặc dù chúng ta ở trên cao, nhưng nếu có zombie có trí tuệ leo lên từ cửa sổ tầng 20 trở lên, chúng ta cũng không thoát khỏi đâu. Máy bay không người lái bay từ cửa sổ bếp lên tầng trên, bay ra phía sau. Ngoài trời có một đám zombie đông đúc. Khu vực ngoài thành đã như vậy rồi, không thể tưởng tượng được trung tâm thành phố sẽ thế nào. Bên ngoài thậm chí còn tồi tệ hơn, tốc độ của zombie cũng tăng mạnh. Ban đầu tốc độ của chúng gần giống với đàn ông trưởng thành, nhưng bây giờ chúng đã vượt xa tốc độ chạy của người trưởng thành rồi. Và dù chúng có ngã xuống, cũng không cảm thấy đau đớn. Chúng sẽ đứng dậy và tiếp tục tấn công mọi sinh vật còn sống. Ngày thứ 15 của cuộc bùng phát zombie. Cúp điện, cúp nước. Chúng tôi không cần dùng đến điện, vẫn còn đủ nước uống. Vì vậy hiện tại đối với chúng tôi, không có gì nguy hiểm cả. Nhưng nguy hiểm thật sự với chúng tôi lại là một nhóm sinh viên trẻ. Anh Dương nhận ra ngay, là sinh viên thể thao của trường chúng ta. Họ cầm theo những con dao dưa hấu rất dài, giết tất cả zombie trong khu dân cư. Không thể không nói là rất dũng cảm, rất mạnh mẽ. Những người này bình thường trong trường cũng không có nhân cách tốt. Có một anh là cháu trai của hiệu trưởng, còn một người thì bố anh ta làm ở cục an ninh. Hình như chức vụ khá cao. Năm ngoái họ cùng nhau hấp diêm một chị sinh viên. Chị ấy cuối cùng nhảy lầu, nhưng họ không bị gì. Song Dương nói những điều này cũng đủ để chứng minh họ không phải là những người tốt. 10 mấy người, chia thành nhóm 5-6 người, đi quanh trong 4 tòa nhà này. Cuối cùng họ chọn 2 tòa nhà gần cửa khu dân cư nhất. Tầng 5 trở xuống không có người ở. 10 phút sau, chúng tôi nghe thấy tiếng hét. Tiếng từ tầng giữa truyền đến, là tiếng của một người phụ nữ. Trong nửa tiếng tiếp theo, cả khu dân cư đều có thể nghe rõ tiếng cầu cứu thảm thiết của người phụ nữ. Nhưng chẳng ai dám cứu cô ấy. Mình sống sót đã là may mắn rồi. 40 phút sau, tiếng kêu đột ngột ngừng lại. Chắc là ở độ cao 10 mấy tầng. Tôi mở cửa sổ. 2 người đang vác một thứ gì đó ném thẳng xuống từ trên cao. Cô ấy đã bị hạ hành đến chớp, hoảng hốt kêu lên. Tôi vội vàng giữ lấy cha của cậu ấy, đưa mẹ vào nghỉ ngơi trên ghế sofa. Nhìn thấy cảnh này, người già mà nhìn thấy chắc chắn không thể chịu đựng nổi. Khoảng nửa giờ sau, mấy người ở tòa nhà bên cạnh chúng tôi đã xuống, quyết tâm đi về phía đối diện. Họ có ý định ở lại đây sao? Cậu em tôi hỏi. Cũng không phải là không thể. Nơi đây dễ dàng quan sát xung quanh. Phía sau là một con đường cao tốc, và còn nhiều con đường làng nữa. Có thể phòng thủ cũng có thể chạy. Hiện tại những người sống ở đây, có lẽ vì nhà họ có đủ lương thực. Khi đồ ăn hết rồi, họ vẫn sẽ quay sang tấn công chúng ta. 2 tòa nhà Gia Vĩ lo lắng nói. Đây cũng là lo ngại của tôi. Chậm muộn gì chúng ta cũng sẽ gặp nạn. Mấy người trong tòa nhà bên cạnh dường như đã lục soát được nhiều đồ. Dù không nghe thấy tiếng động, mặc dù không nghe thấy âm thanh, nhìn thấy họ mỗi người ôm 2 hộp giấy lớn, đi tìm những người còn lại để tập hợp, chứng tỏ điều này đã xảy ra. Tôi và Gia Vĩ cùng Dương giữ một đêm. Lại có mấy con zombie quay lại trong khu dân cư. Nhưng đối với những người đó thì chỉ là chuyện nhỏ. Cần phải thu hút thêm nhiều zombie nữa. Ngày thứ 25 của cuộc khủng hoảng zombie, họ đã ăn hết thức ăn của mình, bắt đầu tấn công vào 2 tòa nhà còn lại của chúng ta. Vẫn giống như lần đầu tiên, chia thành 2 nhóm. Tòa nhà của chúng ta có ít hộ dân, rất nhanh sẽ đến lượt chúng ta. Tôi và Gia Vĩ nhìn nhau. Anh ấy đi vào bếp cắt tay mình bằng dao. Mặc dù tôi rất đau lòng, nhưng ngoài cách này không còn cách nào khác. Máu nhuộm một mảnh vải. Tống Dương treo mảnh vải lên máy bay không người lái. Lần này vì an toàn, Tống Dương điều khiển máy bay không người lái bay ra từ tầng cao nhất, vòng qua phía sau gần con đường cao tốc. Bên đó có rất nhiều zombie. Vừa đến gần một chút, rất nhiều zombie nhạy cảm với mùi bắt đầu điên cuồng lao về phía này. Nhìn những con zombie ngày càng nhiều, chúng tôi lại có cảm giác hơi vui mừng.
Hàng chục con zombie họ có thể dễ dàng giải quyết. Còn hàng trăm con thì sao? Ngày càng nhiều zombie ùn ùn vào trong khu dân cư. Máy bay không người lái bay lên đến độ cao tầng 2. Nhiều con zombie đã trực tiếp trèo vào các phòng ở tầng 2. Số lượng zombie trên các tầng ngày càng nhiều. Những người đang lục lọi ở tòa nhà đối diện rõ ràng bị hoảng sợ bởi cảnh tượng này. Vì có quá nhiều zombie, nhiều zombie cũng đã vào tòa nhà của họ. Với quá nhiều zombie như vậy, liệu chúng có đâm thủng bức tường không? 3. Điều quan trọng nhất lúc này là xử lý những người này trước. Nếu không xử lý, họ còn đáng sợ hơn cả zombie. Còn về zombie, sau này sẽ tìm cách giải quyết. Cả ngày hôm đó chúng tôi không nghe thấy tiếng của họ nữa. Cứ nghĩ là không cần phải nghĩ nữa. Họ không có cơ hội trở thành zombie. Chắc chắn bị ăn sạch, chỉ còn lại xương. Hôm nay là ngày 14 tháng 4 năm 2027. Cả khu vực thành phố bây giờ đã hoàn toàn sụp đổ. Ngày tận thế đã đến. Mọi người tuyệt đối đừng ra ngoài. Ngoài kia đầy zombie. Ngoài kia toàn là zombie. Anh. Tháng thứ 5 của đại dịch zombie, mùa đông đã đến. Zombie vì thời tiết lạnh mà hành động trở nên chậm chạp rất nhiều. Như vậy, nhiều người sống sót bắt đầu ra ngoài tìm thức ăn. Không chỉ ở khu vực quanh chúng ta, nhiều người sống sót, phần lớn đã tìm được khá nhiều thức ăn mang về. Vào thời điểm này, chính phủ cũng đã bắt đầu phân phát khá nhiều vật phẩm. Mỗi 3 ngày phát một lần. Mỗi gia đình một người được phát một hộp mì ăn liền, một thùng nước lọc. Những người dũng cảm đã lấy nhiều hơn. Những người nhút nhát chỉ có thể ở nhà chịu đói chờ chết. Tổ quốc sẽ không bỏ rơi mọi người. Kính mong các cư dân không cần thiết không ra ngoài. Tổ quốc sẽ phát vật phẩm đúng hẹn. Xin hãy tin tưởng, Tổ quốc sẽ không bỏ rơi bất kỳ ai. Đây là câu nói mà chúng tôi nghe mỗi ngày trong suốt thời gian này. Cũng coi như là nghe thấy hy vọng. Tháng thứ 6 sau khi đại dịch zombie bùng phát, nước và điện đã được khôi phục, mạng cũng đã thông. Trời bắt đầu tuyết rơi. Mùa đông ở miền Nam ít khi có tuyết rơi. Năm nay tuyết rơi bất thường. Ngoài trời trắng xóa. Zombie không thể di chuyển do bị động lại, nhưng vẫn không có ai dám ra ngoài. Quân đội đã được điều động. Những người mệt mỏi đang tiêu diệt zombie từng chút một. Ban đầu mọi thứ rất suôn sẻ. Zombie đã bị tiêu diệt được một nửa, nhưng sự thay đổi luôn đến rất nhanh. Ngay khi chúng tôi nghĩ rằng thế giới sắp trở lại bình thường, một tin tức lại đẩy chúng tôi xuống đáy vực. Theo báo cáo từ phóng viên tiền tuyến, vào đêm qua, những con zombie đã ngủ lâu bỗng nhiên bắt đầu tấn công con người. Hoạt động tiêu diệt có thể tạm dừng. Kính mong các cư dân tiếp tục ở nhà nếu không có việc gì, không ra ngoài, tiếp tục chờ cứu viện. Tại sao zombie lại bắt đầu tấn công con người? Tiếng gõ cửa vang lên. Mở cửa là anh Dương từ trên mái nhà xuống. Khác với mọi khi, cậu ấy mặt đầy hoảng sợ. Vào nhà rồi, cậu ấy nhanh chóng cho chúng tôi xem những gì máy bay không người lái đã quay lại. Lúc tôi đang tuần tra ở khu vực cũ, ai ngờ lại quay được cảnh này. Ban đầu mọi thứ vẫn rất bình thường. Khi máy bay không người lái bay đến gần cao tốc, thì lại thấy trên cao tốc có một đám zombie đông đúc. Là sự hỗn loạn. Thỉnh thoảng có một số zombie bị đẩy ra khỏi cao tốc. Chúng không có cảm giác đau. Khi ngã xuống, chúng chỉ tiếp tục bò dậy, rồi lang thang không có phương hướng. Zombie rơi xuống sẽ tấn công. Những con zombie còn không thể động đậy. Thậm chí những zombie sống lại sẽ ăn thịt nhau. Tôi không thể chịu đựng nổi và bắt đầu nôn mửa. Chị, chưa xong đâu. Còn tiếp nữa, nghe anh Dương nói. Tôi chỉ có thể cố gắng chịu đựng cảm giác khó chịu trong dạ dày mà tiếp tục. Khi tôi thấy những zombie bị cắn, dần dần tỉnh dậy, lập tức co rúm lại. Vậy là zombie đang tự cứu lẫn nhau. Chúng chỉ vì muốn tăng cường sức mạnh cho đám zombie, từ đó chiếm lĩnh cả thế giới. Cùng với việc ngày càng nhiều zombie tỉnh dậy, chúng thậm chí còn phát ra âm thanh giống như con người, chỉ là âm thanh đó còn rùng rợn và đáng sợ hơn. Đám zombie trong khu dân cư đã nổi bật. Chúng không chỉ tăng tốc mà còn linh hoạt hơn trong từng động tác. Vào tháng thứ 6, đám zombie lại bùng phát hoàn toàn. Nước, điện và mạng lại bị cắt. Con người rơi vào một ngày tận thế khủng khiếp hơn. Nhiều đơn vị quân đội cũng đã bị mất hết. Điều này dẫn đến việc có những kẻ xấu mang súng đi cướp tài nguyên. Chúng tôi nhìn thấy một chiếc xe bọc thép tiến vào khu dân cư. Áp lực của chúng tôi lúc này còn lớn hơn lần trước. Chúng tôi trốn trong nhà. Nghe thấy tiếng súng từ bên ngoài, cùng với tiếng gầm gừ của zombie, giống như một địa ngục trần gian. Và chúng tôi chỉ là một con mèo trốn trong đó. Nhìn zombie ngã xuống liên tục.
nhưng lại càng thêm sợ hãi. Nhưng có một con zombie, không giống như những con khác, nó không lao thẳng về phía trước như những con zombie khác. Đó là một con zombie nữ mặc váy đỏ. Tóc xõa ra, cơ thể phình lên và tái nhợt, hai mắt vô hồn. Nó vẫn nhìn chằm chằm vào chiếc xe bọc thép. Nó lợi dụng lúc zombie ồ ạt lao về phía trước, lén lút rời khỏi từ phía sau tòa nhà đối diện. Có vẻ như một số con zombie đã bắt đầu có suy nghĩ giống con người rồi. Nhìn thấy đám cướp ở dưới tòa nhà, ước chừng ngày mai họ sẽ đến tìm chúng ta. Chúng ta không có gà hay vịt tươi, không thể giống như lần trước nữa mà dùng người viết nữa. Hôm nay là ngày 14 tháng 4 năm 2027. Cả khu vực thành phố bây giờ đã rơi vào tay kẻ thù. Ngày tận thế đã đến. Mọi người đừng ra ngoài. Ngoài kia đầy zombie. Nhìn thấy sự lo lắng của tôi, anh Dương sắn tay áo lên, nói với tôi. Anh và chị dâu mỗi người một vết cắt. Tôi không nói gì, lặng lẽ kéo tay áo của anh ấy xuống. Và đây là tiếng phát ra từ cửa sổ. Chúng tôi đều giật mình hoảng hốt. Zombie có thể leo cao đến thế sao? Gia Vĩ và anh Dương bảo vệ tôi phía sau. Tôi vội vã gọi bố mẹ về phòng và khóa cửa lại. Anh Dương từ từ bước tới. Tôi đưa cho họ con dao của Dưa chưa dùng bao giờ. Tôi thì cầm một cái xẻng quân dụng. Kéo rèm lên. Ngoài cửa không phải zombie, mà là một chiếc máy bay không người lái. Trên đó treo một tấm giấy ghi rằng tôi không có máy bay không người lái. Có thể chia một chiếc cho các bạn. Một lát tôi sẽ dùng hộp đặt trên mái nhà của các bạn. Máy bay không người lái chắc chắn rằng chúng tôi đã thấy nội dung. Không kịp chờ đợi, nó bay đi. Sợ bị phát hiện. Chúng tôi không biết chiếc máy bay không người lái này đến từ đâu. Nó không thể lên được. Vì vậy, chúng tôi không lo lắng. Nó không phải để rình mò tài nguyên của chúng tôi, để đảm bảo an toàn. Anh Dương và Gia Vĩ bảo tôi ở nhà. Hai người họ lên tầng trên, còn tôi ở nhà canh chừng bố mẹ. Những người ở tầng dưới đang lục soát một tòa nhà. Vì những con zombie ở gần đây đã bị săn lùng hết, chúng lại dạo bước một cách tự tin ở giữa khu dân cư. Lửa chạy bùng lên, không biết chúng lấy loa từ đâu. Nhạc ầm ĩ vang vọng, thật ngạc nhiên là không có con zombie nào đến gần. Nhìn những người phụ nữ bị bắt đi, họ đang múa và nhảy những điệu nhảy quyến rũ trước mặt bọn chúng. Tôi chỉ có thể lén mắng trong lòng, không thể làm gì được. Thời gian trôi qua từng phút một. Đã là giữa đêm, cuối cùng chúng mới run rẩy ôm một cái hộp giấy và thật sự mang về 2 con gà. 2 con là đủ rồi. Đám người đó cuối cùng cũng đi ngủ. Không thể chờ lâu hơn, Gia Vĩ và anh Dương lấy 2 chiếc máy bay không người lái lên tầng trên. Một chiếc máy bay không người lái kéo theo một con gà đầy máu. Xung quanh khu dân cư không có một con zombie nào. Không thể nào. Mặc dù đã rất nhiều rồi, nhưng số zombie ở gần đây không thể chỉ có mấy con như vậy. Có thể bay xa thêm chút không? Anh Dương gật đầu. Có thể bay 5 km. Bay xa hơn chút nữa, chắc chắn phải tìm được con zombie nữ đó. Chỉ khi tiêu diệt chúng ta mới có cơ hội. Chiếc máy bay không người lái bay đến khoảng 3 km. Chúng tôi mới thấy một đám zombie đông đúc đang tụ tập ở đây. Và đứng đầu là con zombie nữ mặc váy đỏ. Có vẻ như không chỉ mình nó mới nhìn thấy. Một vài con zombie khác cũng dường như đã nhận ra. Chúng tôi chuẩn bị tiến lại gần. Đột nhiên, một chiếc máy bay không người lái khác lại bay đến. Cả hai bên đều ngây người trong giây lát. Sau đó, không nói một lời, họ làm những việc của mình. Mùi máu làm cho lũ zombie trở nên phấn khích. Chúng trở nên hưng phấn hơn. Con zombie nữ nhìn chằm chằm vào chiếc drone. Có vẻ như nó đang suy nghĩ điều gì đó. Lũ zombie phía sau nó chỉ phát ra những âm thanh phấn khích ngay tại chỗ. Rồi hàng trăm con zombie lao về phía chúng tôi. Anh Dương phản ứng nhanh. Chiếc drone bay lên, thoát hiểm trong gang tấc. Gibe thì không may mắn như vậy. Chiếc drone của anh ấy bị một con zombie túm lấy và kéo xuống. Anh Dương dẫn dắt đám zombie này quay lại đến khu dân cư. Ánh lửa đã thu hút chúng. Vô số zombie lao vào khu dân cư. Lúc này, những người đang ngủ say không kịp phản ứng. Chúng đã đẩy những người phụ nữ vào giữa đám zombie, gia tăng súng của mình. Không thể chống lại số lượng, xe bọc thép bị đám zombie hợp sức lật đổ. Một nhóm người không có cơ hội sống sót, nhưng mối nguy hiểm chưa dừng lại ở đó. Zombie bắt đầu tấn công từng tầng trong tòa nhà. Tấn công từng cư dân, lần này chúng tôi rơi vào nguy hiểm lớn hơn. Tiếng zombie điên cuồng hòa lẫn với tiếng kêu thảm thiết của những người sống sót. Âm thanh vang vọng vào tai. Thật thảm khốc. Chị đưa chú bác đi trốn đi.
Em và anh rể sẽ bảo vệ mọi người. Em cảm nhận được lời gọi của số phận. Lời của anh Dương khiến Gia Vĩ cũng đồng tình. Để em dẫn bố mẹ đi trốn. Em đã mua rượu và chai thủy tinh để làm chai xăng. Đánh một đợt thì tính. Em bảo họ đi sang nhà bên, mang chai rượu chưa mở đến phòng khách. May là lúc trước đã mua cái này. Nếu không thì chúng ta chỉ có thể đợi chết thôi. Sambi từng tầng trèo lên. Chúng tôi không thể tấn công Sambi trong hành lang. Chỉ có thể tạo tiếng ồn lớn để dụ chúng ra ngoài. Như vậy mới có thể kéo dài thời gian. Khi chai xăng đầu tiên nổ tung và lửa bùng lên, quả thật đã thu hút không ít Sambi. Nhưng sức mạnh của nó quá yếu. Mặc dù có thể đốt chúng, nhưng số lượng quá ít. Chỉ dựa vào chai xăng thì khó lòng đẩy lui được chúng. Một ít Sambi bị đốt chết. Có vẻ càng làm cho Sambi tức giận hơn. Sambi từ khu vực xung quanh cũng ngày càng nhiều hơn. Phải làm sao đây? Phải làm sao đây? Tôi đi lại trong phòng. Hoang mang nghĩ, đã thử mọi cách rồi, không thể chết được, không thể chết được. Hôm nay là ngày 14 tháng 4 năm 2027. Toàn bộ khu vực thành phố hiện nay đã hoàn toàn thất thủ. Ngày tận thế đã đến. Mọi người tuyệt đối không ra ngoài. Bên ngoài đấy ông dù. Dùng bình gaxi, anh Dương vào giúp. Anh Dương vào mà không nói gì. Em ấy mang ra một bình gaxi chưa sử dụng. Tôi vội vàng làm một chai bom xăng. Khi họ ném bình gaxi xuống, tôi cũng ném chai bom xăng xuống. Cả ngôi nhà rung lên một chút. Lửa bùng lên trong khu nhà. Khu vực xung quanh cháy rực lên. Những con zombie chưa vào trong tòa nhà đều bị thiêu rụi. Những con zombie gần đó thì bị thiêu rụi hoàn toàn. Ngọn lửa dữ dội khiến những con zombie trong hành lang chạy xuống dưới tầng. Chúng không biết rằng sẽ chết. Chúng chỉ biết rằng âm thanh và ánh sáng thu hút chúng. Nhìn thấy lũ zombie gần như đã tụ tập hết trong khu dân cư. Chúng tôi vội vàng ném của bình ga thứ hai xuống. Lần này khi chúng tôi ném xuống, những người ở tòa nhà đối diện cũng ném. Người thân của chúng tôi nhìn thấy tầng 1, tầng 2 đã có lỗ thủng. Có thể tưởng tượng được, tòa nhà của chúng tôi còn thảm hại hơn nhiều. Nhưng chúng tôi không thể lo nghĩ nhiều nữa. Sự sống mới là quan trọng nhất. Lửa lớn đã thiêu cháy hết bọn chúng. Khu dân cư lại trở về với sự yên tĩnh hiếm có. Một tảng đá trong lòng chúng tôi cũng đã rơi xuống. Đêm giao thừa đầu tiên kể từ khi zombie bùng phát. Tết đến rồi, bà nội đã làm một mâm cơm đầy. Trên bàn còn có những loại nước giải khát mà lâu lắm mới có. Dù trải qua một năm khó khăn, nhưng chúng tôi vẫn phải vui vẻ ăn Tết. Đúng vậy, mặc dù rất sợ hãi, nhưng ít nhất gia đình chúng tôi vẫn ở bên nhau. Bố mẹ nói rất đúng. Chúng tôi uống nước giải khát và cùng nhau nâng ly. Chúc mừng một đêm giao thừa khác biệt. Bịch bịch bịch, âm thanh từ cửa sổ truyền đến. Anh Dương đứng dậy đi qua nhìn. Đó là một chiếc máy bay không người lái treo một chiếc giỏ. Em ấy mở cửa sổ và nhìn. Bên trong có những chiếc bánh bao nóng hổi và một mảnh giấy. Anh Dương đưa mảnh giấy cho tôi, chúc mừng năm mới. Đây là những chiếc bánh bao với nhân thịt gà mà chúng tôi làm. Mọi người cùng thử nhé. Là người đó lần trước đã nói là ăn được. Anh Dương không thể chịu đựng được, liền ăn thử một chiếc. Wow. Thật là ngon quá. Lâu rồi tôi mới được ăn thịt gà. Đây là lần đầu tiên tôi ăn bánh bao nhân thịt gà. Chị, nhanh thử đi. Nhìn em ấy hài lòng như vậy. Tôi không thể không châm chọc. Em không sợ bị ngộ độc à? Nếu bị ngộ độc cũng chịu thôi. Giờ thực phẩm quý giá biết bao. Ai lại đi bỏ thuốc độc vào đồ ăn chứ? Cũng đã 9 tháng rồi. Những người sống đến giờ cũng coi như rất khó khăn. Ai lại bỏ thuốc độc vào đồ ăn cơ chứ? Một đĩa bánh bao làm cho gia đình chúng tôi thêm không khí Tết. Nửa đêm, mọi người đã ngủ cả. Tôi và Gia Vĩ ngồi nghề nhìn ra ngoài sự yên tĩnh. Đột nhiên tôi chắp tay lại. Như trước đây khi cầu nguyện vào năm mới. Cầu nguyện với không khí trống rỗng. Hy vọng thế giới sẽ sớm trở lại bình thường. Gia Vĩ vuốt đầu tôi. Thì thầm trả lời, anh sẽ làm mà. Chắc chắn sẽ làm mà. Tháng thứ 11 sau khi dịch zombie bùng phát. Thời tiết đã ấm dần lên. Khu vực xung quanh không còn nhiều zombie nữa. Ông ngồi trên ghế sofa, nghe đài radio của mình. Cố gắng nhận được một chút tin tức từ đất nước. Không còn kẻ xâm lược nào đến khu của chúng tôi nữa. Đã có vài nhóm người. Họ đã bị cảnh tượng trong khu này dọa cho bỏ đi. Một năm sau khi dịch zombie bùng phát, đài radio nhận được tin tức từ đất nước. Kính gửi các cư dân, xin lưu ý, quốc gia đã thành công nghiên cứu ra dung dịch có thể tiêu diệt virus zombie. Xin các bạn sống sót, hãy đóng cửa sổ cẩn thận. Nhân viên sẽ phun thuốc khử trùng tại các khu vực.
Các đồng chí, chúng ta đã vượt qua được rồi. Cuối cùng thế giới sẽ sớm trở lại như trước đây. Một tuần sau, 3 chiếc trực thăng đến khu vực chúng tôi. Thuốc bắt đầu được phun đều xuống. Chưa đầy 10 phút, zombie ngã xuống hết. Sau khi thuốc tán ra, lực lượng vũ trang với súng đi từng tầng, từng nhà để tiến hành bắn quét. Khi đến tầng của chúng tôi, họ không thể vào. Có vẻ họ rất đồng tình với cách làm của chúng tôi. Chúng tôi đẩy tường, tiêm vaccine. Tầng dưới đã được dọn sạch sẽ. Dưới tầng chúng tôi đã dùng bình gazi làm nổ tung, giờ không còn hình dạng gì nữa. May mà chúng tôi vẫn an toàn sống sót. Sau 1 năm, cuối cùng chúng tôi cũng bước ra khỏi nhà. Chào các bạn, một người đàn ông lớn tuổi bước đến gần chúng tôi. Sau lưng ông là vài người trẻ và 2 người phụ nữ. Chào, phải bạn không? Anh nói một cách xúc động. Hóa ra, người đàn ông này chính là người đã mang gà và bánh bao cho chúng tôi. Cũng là người mà anh đã nhắc đến trong chợ bán buôn. Và chiếc xe tải ở khu chung cư ngày hôm đó cũng là của gia đình ông ấy. Nếu không có sự nhắc nhở của em trai bạn, cả gia đình chúng tôi có lẽ cũng không thể thoát khỏi tai nạn. Tôi nhìn sang anh bên cạnh. Cậu ấy gãi đầu. Đó là Đạo Hiếu, tôi chỉ nói bâng quơ thôi. Không ngờ anh lại thật sự nhớ và làm theo. Có vẻ anh cũng là người được ánh sáng chọn lựa. Ngoài chúng tôi ra, còn lại một vài người sống sót khác. Chúng tôi được đưa trở lại căn cứ. Vì khu trung tâm thành phố bị thiệt hại nặng nề, chúng tôi vẫn phải chờ đợi việc sắp xếp và tái định cư. Ánh sáng mặt trời chiếu xuống người, ấm áp vô cùng. May mắn là mọi thứ đã trở lại như ban đầu.